Lần đầu sang Trung Quốc, tôi thấy hơi nguy hiểm. Xe máy chạy êm đến mức quay lại thì nó đã ở sát bên mình. Ở nhà khác hẳn, nghe tiếng pô xe từ cách mấy con phố, đã phải tìm được tránh. Chuyện gì đã xảy ra? Ở đây mọi thứ thật lạ. Rất nhiều xe đạp di chuyển trên đường. À không, tôi nhầm. Không có bàn đạp, đó là xe máy điện. Hỏi mấy người xung quanh, họ bảo chuyện này đã bắt đầu từ hơn 20 năm trước với ý tưởng của người đàn ông Niger. Không phép màu gì, chỉ là chiếc xe không cần xăng, đi rẻ hơn, ít hỏng, chạy êm. Tôi cũng thử và nghe rõ tiếng thở của các anh chị đang nghe video. Hỏi thêm vài người bán hàng lâu năm, họ bảo nơi đây rất xa trạm xăng, xe máy điện lại nhỏ gọn, giá chỉ bằng một nửa giá xe xăng, không cần giấy phép phức tạp và không cần làm hàng xóm giật mình lúc sáng sớm. Người ta bắt đầu mua cho con đi học, rồi ông bà đi chơi. Một thời gian sau là những chiếc xe lặng lẽ trôi qua. Cũng nhờ đó đã tạo ra một ngành kinh doanh mới phụ trợ cho xe máy điện. Tôi lại hỏi, còn điều gì khiến xe máy điện ở đây nhiều đến vậy? Hóa ra, hơn 20 năm trước, giá xăng tăng, chính quyền siết chặt quy định với xe xăng, còn pin thì rẻ và tốt dần. Niger nhìn thấy khoảng trống đó. Ông không làm ra công nghệ mới, chỉ ghép những thứ sẵn có như pin, motor điện, khung xe và cả bánh xe để trở thành một phương tiện rẻ, dễ sửa, dễ mua. Ban đầu ai cũng cười. Xe gì mà không nghe tiếng máy, không mùi sắc, lại chẳng có tiếng vô. Nhưng rồi chính những thứ thiếu đó lại khiến nó trở thành đặc biệt. Nhiều khi không phải là phát minh vĩ đại, chỉ cần đúng lúc, đúng thời điểm. Ban đầu tôi cũng nghĩ chắc chỉ vài người thích sử dụng. Họ nói lúc đầu đúng là chỉ có một cửa hàng bán xe điện mở ra, rồi hai, rồi hàng nghìn. Chợ phụ tùng mọc lên khắp nơi. Ai cũng thấy không cần xếp hàng đổ xăng, không phải thay dầu. Bảo dưỡng lại rất rẻ. Cảnh sát giao thông thì ít để ý hơn vì loại xe này khi đó chưa có luật rõ ràng. Trẻ con đi học, người già đi chơi, thanh niên đi chợ, ai cũng tìm cách đổi sang xe điện. Giờ phố chỉ còn nghe thấy tiếng nói chuyện, tiếng giao hàng và tiếng phanh xe khi gặp khách quen. Niger không hô khởi hội gì lớn lao, chỉ để mọi người thấy chi phí khi sử dụng xe điện. Nhìn lại hóa ra Niger đâu chỉ bán xe máy điện, ông bán cho cả thành phố cái cớ để quên đi chuyện đổ xăng. Tôi ở đây mấy hôm mà như lạc vào bộ phim khoa học viễn tưởng. Cả khu toàn xe chạy không xăng. Có anh bạn dẫn đi ăn cứ giật mình vì xe vượt qua mà nghe không thấy tiếng. Thay đổi đến mức giờ tiếng ồn lớn nhất lúc này là tiếng người nói xe tôi đang hỏng còi. Và bắt đầu không phải vì ai muốn một tương lai xanh, mà chỉ vì chẳng ai muốn trả tiền xăng hôm nay. Ngồi quán ven đường mới thấy cái khác không chỉ nằm ở âm thanh, mà là ở không khí bớt mùi xăng, trời mùa hè đỡ nóng do nhiệt tỏa ra từ động cơ. Người bán hàng kể trước kia phải hét toáng lên mới nghe, giờ chỉ cần nói thầm. Một khu dân cư còn lập bãi sạc chung, biến khoảng sân chơi thành nơi tụ tập chơi cờ. Niger không cần diễn thuyết hay treo khẩu hiệu. Ông chỉ để mọi người thấy những ưu điểm của xe điện để thay đổi. Và chính ông đã làm đổi thay thói quen di chuyển của cả một thế hệ. Nếu có dịp đi qua con phố toàn xe điện, hãy thử dừng lại một chút. Biết đâu, chúng ta sẽ nghe thấy câu chuyện như chỉ mới bắt đầu. Hãy nhấn đăng ký kênh để cùng tôi tiếp tục cuộc hành trình